Đây là Ấn Độ, một đất nước mà nếu nhìn từ bên ngoài, bạn sẽ thấy họ là một gã khổng lồ kinh tế với những con số GDP hoành tráng, quy mô nền kinh tế rất lớn, những tỷ phú rất giàu và những thành phố hiện đại. Nhưng nếu nhìn gần hơn, cụ thể hơn, bạn sẽ thấy một bức tranh hoàn toàn khác. Hàng trăm triệu người vẫn sống trong cảnh nghèo đói, chen chúc trong các khu ổ chuột, kiếm chưa đến 2 đô mỗi ngày. Vậy tại sao Ấn Độ giàu mà lại nghèo như vậy? Hãy bắt đầu bằng một con số khiến ai cũng phải trầm trồ. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, năm 2025, ước tính GDP của Ấn Độ đạt tới 4,19 nghìn tỷ đô la Mỹ, đưa đất nước này trở thành nền kinh tế lớn thứ tư trên thế giới, vượt qua cả Anh và Pháp, nhỉnh hơn một chút so với Nhật Bản, xếp sau lần lượt Mỹ, Trung Quốc và Đức. Đây là con số của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và những con số khác có thể cũng sẽ chênh lệch đôi chút, khi ấy thì Ấn Độ vẫn đang đứng dưới Nhật Bản. Dự đoán rằng chỉ trong vài năm nữa, Ấn Độ sẽ vượt Đức để trở thành nền kinh tế lớn thứ ba trên thế giới vào năm 2028 với GDP ước tính lên tới 5.000 tỷ đô. Nghe xong, bạn có cảm thấy Ấn Độ giống như một siêu cường kinh tế hay không? Nhưng khoan, đừng vội mừng, bởi vì GDP là quy mô của nền kinh tế. Còn khi nói về cuộc sống của người dân, nói về mức độ thịnh vượng thì chúng ta phải chia ra để có con số gọi là thu nhập bình quân đầu người. Nếu bạn chia con số GDP khổng lồ này cho dân số hơn 1,4 tỷ người, quốc gia đông dân nhất trên thế giới, bạn sẽ thấy mọi hình dung không lung linh như tưởng tượng. Lúc này thu nhập bình quân đầu người của Ấn Độ đạt chưa đến 3.000 đô la Mỹ mỗi năm. Và con số này thấp hơn nhiều so với những nước phát triển, thậm chí thấp hơn cả những quốc gia đang phát triển, thấp hơn cả Việt Nam. Việt Nam đã đạt khoảng 4.800 đô la Mỹ một người một năm rồi. Bạn có thể tự lấy máy tính để nhân ra xem tương ứng với bao nhiêu triệu và bạn đang ở con số nào. Điều này có nghĩa là một người Ấn Độ trung bình kiếm được ít tiền hơn rất nhiều so với một người ở những nước khác, dù nền kinh tế tổng thể của Ấn Độ thì rất to lớn. Vậy câu hỏi lớn ở đây được đặt ra là tiền đã đi đâu hết rồi? Câu trả lời nằm ở một từ khóa chất lượng, đó là bất bình đẳng. Đây là hình ảnh ở Mumbai, một trong những thành phố sầm uất bậc nhất ở Ấn Độ. Ở đâu đó bạn sẽ thấy những tòa nhà chọc trời sáng bóng, những chiếc xe hơi sang trọng và những nhà hàng 5 sao phục vụ những món ăn giá vài ngàn đô la Mỹ một bữa. Nhưng chỉ cần rẽ sang một con phố bên cạnh, bạn sẽ bắt gặp một khu ổ chuột chật chội, nơi hàng triệu người sống trong những túp lều lụp xụp, không có nước sạch, không có điện và phải vật lộn để kiếm đủ tiền mua một bữa cơm. Đây không phải là kịch bản trong phim của Ấn Độ, mà đây chính là thực tế tại Ấn Độ. Ước tính chỉ 5% dân số giàu nhất Ấn Độ đã sở hữu hơn 62% tổng tài sản của đất nước này. Trong khi 50% dân số nghèo nhất chỉ sở hữu vỏn vẹn 3% tài sản. Đó là một sự chênh lệch rất khủng khiếp. Nghĩa là ở Ấn Độ, sự giàu có tập trung vào một nhóm nhỏ đến mức gần như là không tưởng. Bây giờ hãy hình dung, bạn sẽ loại bỏ 5% số người giàu nhất kia ra khỏi phép tính để mà tính thu nhập bình quân đầu người của Ấn Độ, thì lúc này con số tụt xuống chỉ còn hơn 1.100 đô một năm. Tức là nó còn thấp hơn nhiều so với những quốc gia nghèo khó bậc nhất tại châu Phi. Những con số này cho thấy một sự thật. Ấn Độ là một đất nước của hai thế giới. Một thế giới siêu giàu và một thế giới còn lại tất nhiên là siêu nghèo. Nói về độ siêu giàu của Ấn Độ thì số lượng tỷ phú của Ấn Độ đang tăng nhanh như là máy đếm tiền. Năm 2000, Ấn Độ chỉ có 9 tỷ phú. Nhưng bây giờ thì con số này đã vượt qua 120 tỷ phú theo danh sách tỷ phú của Forbes. Tài sản của những tỷ phú này cũng tăng cả chục lần trong một thập kỷ. Và trung bình mỗi ngày Ấn Độ lại có thêm 70 triệu phú mới. Nhưng vấn đề là sự giàu có này thì lại không lan tỏa xuống, không nhỏ giọt xuống những tầng lớp thấp hơn. Trong khi những tỷ phú mua du thuyền và máy bay riêng, hàng trăm triệu người Ấn Độ vẫn không có nổi một bữa cơm tử tế. Để hiểu rõ hơn về vị trí của Ấn Độ, hãy so sánh thu nhập bình quân đầu người và bất bình đẳng kinh tế của nước này với một số quốc gia khác ở trên thế giới. Hãy bắt đầu với Trung Quốc. Trung Quốc là người láng giềng khổng lồ của Ấn Độ. Ấn Độ đã vượt qua Trung Quốc về mặt dân số, còn bây giờ thì hai nước, không nước nào muốn để nước kia vượt qua về những câu chuyện cạnh tranh khác, nhất là kinh tế và gần đây có cả quân sự nữa. Thu nhập bình quân đầu người của Trung Quốc hiện nay là khoảng hơn 13.600 đô la Mỹ, gấp khoảng 5 lần so với Ấn Độ. Vì sao lại có sự chênh lệch lớn đến như vậy? Bởi vì Trung Quốc đã trải qua hàng thập kỷ cải cách kinh tế, tập trung mạnh vào sản xuất và xuất khẩu, giúp tạo ra hàng triệu việc làm cho các ngành công nghiệp. Trong khi đó,
Ấn Độ tuy có tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh nhưng vẫn phụ thuộc nhiều vào nông nghiệp và dịch vụ. Ngoài ra, bất bình đẳng ở Trung Quốc có nhưng thấp hơn nhờ vào các chính sách phân phối lại thu nhập và đầu tư mạnh vào hạ tầng. Tuy vậy, Trung Quốc cũng có những vấn đề riêng, nhưng nhìn chung, người dân Trung Quốc có mức sống trung bình cao hơn rất nhiều so với Ấn Độ. Tiếp theo, hãy nhìn sang chính Việt Nam của chúng ta, một quốc gia Đông Nam Á mà nhiều người cứ tưởng là nghèo hơn Ấn Độ, nhưng thực tế thì sao? Thu nhập bình quân đầu người của Việt Nam đã là khoảng 4.800 đô la Mỹ, gấp gần 2 lần Ấn Độ. Việt Nam đã tận dụng tốt vị trí địa lý và lực lượng lao động giá rẻ của mình để trở thành một trung tâm sản xuất toàn cầu, đặc biệt trong các ngành như là điện tử và dệt may. Những công ty nước ngoài đã đầu tư hàng tỷ đô vào Việt Nam, tạo ra hàng triệu việc làm ổn định. Trong khi đó, Ấn Độ vẫn đang chật vật với việc thu hút đầu tư nước ngoài để sản xuất do các rào cản như là quan liêu và hạ tầng yếu kém. Về bất bình đẳng thì Việt Nam cũng làm tốt hơn nhờ những chính sách hỗ trợ nông thôn và giáo dục công. Dù vậy, Việt Nam vẫn còn những thách thức như phụ thuộc vào xuất khẩu và chênh lệch thu nhập giữa thành thị và nông thôn. Nhưng rõ ràng, người dân Việt Nam trung bình có thu nhập cao hơn và cuộc sống ổn định hơn so với Ấn Độ. Bây giờ, bạn muốn tiếp tục sống ở Việt Nam hay thử sang Ấn Độ để sống? Hãy so sánh với một quốc gia láng giềng của Ấn Độ nữa, đó là Bangladesh. Nhiều người có thể bất ngờ khi biết rằng thu nhập bình quân đầu người của Bangladesh thì cũng xem Ấn Độ. Bangladesh đã đạt được những bước tiến đáng kể trong vài thập kỷ qua, đặc biệt trong ngành dệt may, vốn chiếm hơn 80% kim ngạch xuất khẩu của nước này. Cuối cùng, hãy nhìn sang một quốc gia phát triển như Mỹ để thấy sự chênh lệch ở một tầm cỡ khác. Thu nhập bình quân đầu người Mỹ là khoảng hơn 89.000 đô, gấp 31 lần Ấn Độ. Sự khác biệt này đến từ một nền kinh tế công nghệ cao, một hệ thống giáo dục tiên tiến, một thị trường lao động đa dạng của Mỹ. Tất nhiên, Mỹ cũng không phải là thiên đường về sự bình đẳng. Nhưng nhờ vào hệ thống phúc lợi xã hội và cơ hội việc làm đa dạng, người dân Mỹ, ngay cả những người có thu nhập thấp, vẫn có mức sống cao hơn nhiều so với đa số người Ấn Độ. Ví dụ, một công nhân bình thường ở Mỹ có thể kiếm được 15-20 đô, thậm chí nhiều hơn mỗi giờ, trong khi một công nhân ở Ấn Độ chỉ có thể kiếm được 1 đến 2 đô mỗi giờ. Vậy là Ấn Độ đang đứng ở đâu trong bức tranh này? Dù họ có quy mô nền kinh tế lớn thì thu nhập bình quân đầu người thấp và cái mức độ bất bình đẳng cao khiến cho Ấn Độ tụt hậu so với nhiều quốc gia, kể cả những quốc gia đang phát triển như Việt Nam. Điều này cho thấy quy mô nền kinh tế không phải là tất cả, không phải cứ GDP to mà là hay. Quan trọng là phải phân phối tài nguyên và tạo cơ hội cho người dân mới là yếu tố quyết định. Giờ chúng ta hãy đi sâu vào những nguyên nhân gốc rễ khiến bất bình đẳng ở Ấn Độ trở thành một vấn đề lớn và khiến cho Ấn Độ vừa giàu lại vừa nghèo. Đầu tiên là sự phát triển không đồng đều ở những ngành của Ấn Độ. Ngành công nghệ thông tin và dịch vụ đang bùng nổ ở Ấn Độ, đặc biệt là những thành phố, ví dụ như là thành phố Bengaluru, nơi được gọi là thung lũng Silicon của châu Á. Nhưng ngành này chỉ sử dụng 5 đến 7% lực lượng lao động, chủ yếu là những người có trình độ cao, tốt nghiệp từ những trường danh tiếng. Có lẽ là bạn cũng đã gần nhìn ra vấn đề rồi. Tức là những người làm trong ngành này thì ít nhưng mà họ lại có thu nhập rất cao, một con số không tưởng với phần lớn dân số. Bởi vì hơn 40% dân số thì vẫn làm nông. Nông nghiệp thì năng suất thấp, dễ bị ảnh hưởng bởi thời tiết. Mùa màng thất bát, lũ lụt, hạn hán có thể đẩy không chỉ một người nông dân mà cả gia đình họ vào cảnh nghèo đói. Một yếu tố khác luôn được nhắc đến đó là sự bất bình đẳng trong xã hội Ấn Độ qua hệ thống đẳng cấp. Một câu chuyện lịch sử, một di sản vẫn ảnh hưởng sâu sắc cho đến tận ngày hôm nay. Trong cái hệ thống này, xã hội được chia thành các nhóm dựa trên thứ bậc và những người thuộc tầng lớp cấp thấp, đó là những người Dalit, thường bị hạn chế trong việc đi học, trong việc đi làm và trong việc sở hữu tài sản. Về mặt lý thuyết thì Hiến pháp Ấn Độ đã cấm phân biệt đối xử theo đẳng cấp và chính phủ Ấn Độ đã có những chính sách hỗ trợ như là ưu tiên trong giáo dục và việc làm. Nhưng bất bình đẳng xã hội vẫn là một điều tồn tại âm ỉ trong xã hội Ấn Độ. Ngoài ra thì phân biệt giới tính cũng là một vấn đề lớn. Người ta cứ nghĩ rằng những nước Á Đông phân biệt giới tính nhiều nhưng ở Ấn Độ phân biệt giới tính còn khủng khiếp hơn. Tỷ lệ tham gia lao động của phụ nữ Ấn Độ chỉ khoảng 20% theo Ngân hàng Thế giới, nghĩa là quá thấp. Mà ít người đi làm thì ít của cải vật chất được tạo ra. Nhiều người phụ nữ đã phải ở nhà bởi vì những quy chuẩn của xã hội, ví dụ phải ở nhà chăm sóc gia đình, phải ở nhà để mà trông con, họ không được tiếp cận giáo dục đầy đủ. Điều này khiến nhiều người chỉ phụ thuộc vào thu nhập của một người, và đó chính là người đàn ông. Một lần nữa, điều này lại làm tăng nguy cơ nghèo đói. Rồi có những vấn đề, ví dụ người ta vẫn luôn nói ở những quốc gia chưa phát triển, đó là gì? Đó là tham nhũng và quan liêu, ở những chương trình phúc lợi, trợ cấp lương thực hay tiền mặt thường không được đến với tay người nghèo do tham nhũng quản lý yếu kém, rồi là hạ tầng lạc hậu. Nhìn chung đây là những câu chuyện mà bất kỳ quốc gia nào có thu nhập thấp cũng đang phải đối mặt.
Và trong khi phần lớn dân số vật lộn với nghèo đói, tầng lớp siêu giàu Ấn Độ lại ngày càng giàu hơn. Những người hưởng lợi nhất là những tỷ phú và tầng lớp trung lưu, tầng lớp thượng lưu, những người đầu tư vào cổ phiếu và bất động sản, vào những ngành công nghiệp mới nổi. Nhưng sự giàu có này thì không lan tỏa xuống tầng lớp thấp hơn mà chủ yếu tập trung vào một nhóm nhỏ. Tổng kết lại, Ấn Độ là một nơi mà chúng ta thấy đầy những sự mâu thuẫn. Một mặt đây là một gã khổng lồ kinh tế với tốc độ tăng trưởng nhanh, tầng lớp trung lưu đang mở rộng, thị trường chứng khoán bùng nổ. Nhưng mặt khác, hàng trăm triệu người vẫn sống trong nghèo đói, bị bỏ lại phía sau trong cuộc đua kinh tế. Những con số về thu nhập bình quân đầu người và bất bình đẳng cho thấy một sự thật rõ ràng. Sự giàu có của Ấn Độ đang tập trung vào một nhóm người nhỏ mà thôi, trong khi phần lớn dân số vẫn đang chật vật mưu sinh. So sánh với Trung Quốc, Mỹ hay thậm chí là Việt Nam, chúng ta thấy Ấn Độ có tiềm năng lớn nhưng vẫn còn nhiều thách thức cần phải vượt qua. Và nói thật, với những gì mà chúng ta đã trải qua, với những câu chuyện của xã hội Ấn Độ thì ở Việt Nam vẫn sướng hơn rất nhiều. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.